Xác ai dưới bồn cầu. Thị trấn Vĩnh An, huyện Long Phú, Sóc Trăng, ban ngày nhộn nhịp, nhưng khi đêm xuống chỉ còn tiếng côn trùng rả rích. Khu nhà trọ số 18 nằm cuối con hẻm nhỏ gần chợ, tường loang lổ, mái tôn han gỉ. Người thuê chủ yếu là công nhân và dân buôn bán. Duy làm ca đêm ở xưởng chế biến thủy sản, ban ngày mới về phòng. Từ khi chuyển đến, anh liên tục nghe tiếng nước xả trong phòng vệ sinh bên cạnh, dù căn phòng đó bỏ trống đã lâu. Ban đầu, anh nghĩ chắc có người mới dọn đến, nhưng mỗi lần nhìn qua khe cửa sổ, bên trong vẫn tối đen, không một bóng người. Một hôm Duy tình cờ gặp Thu, cô gái ở phòng đối diện. Thu sống một mình, làm thu ngân ở siêu thị gần đó. Thấy Duy đứng tần ngần trước phòng trống, Thu khẽ nói: "Anh cũng nghe rồi hả?" "Phòng đó, không có ai đâu." Duy nhíu mày, nhưng Thu chỉ lắc đầu rồi vội đóng cửa lại. Anh không tin mấy chuyện ma quỷ, nhưng từ hôm đó tiếng nước xả mạnh hơn, có hôm còn nghe cả tiếng lạch cạch như ai đang cào móng tay lên nền gạch. Đêm hôm sau, Duy quyết định kiểm tra. Cửa phòng không khóa, chỉ khép hờ. Anh đẩy cửa bước vào. Bên trong trống trơn, mùi ẩm mốc bốc lên nồng nặc. Nhà vệ sinh vẫn còn nguyên đồ đạc, nhưng trên gương có những vệt nước loang lổ như dấu tay ai vừa chạm vào. Duy nhìn xuống bồn cầu, nắp bồn cầu khẽ rung. Anh chưa kịp phản ứng thì nắp bật tung. Một bàn tay trắng bệch chợt vươn lên, bấu chặt lấy mép bồn. Nước bẩn trào ra sàn, sủi bọt. Duy bật lùi lại. Một gương mặt nhợt nhạt ló lên từ bên trong, đôi mắt đen trừng trừng nhìn thẳng vào anh. Cánh cửa nhà vệ sinh đột ngột đóng sập. Cả căn phòng tối sầm. Bên ngoài, Thu nghe tiếng động mạnh. Cô chạy sang, nhưng cửa phòng đã đóng chặt. Bên trong không còn tiếng động nào nữa. Hai cánh tay trắng nhợt từ từ vươn ra, bấu vào vai anh. Thu mở to mắt muốn hét lên, nhưng cổ họng cứng lại. Cô quay người kéo mạnh cửa. Phía sau, tiếng nước nhỏ từng giọt xuống sàn đều đặn. Thu lùi lại, tay siết chặt nắm cửa. Căn phòng không còn lạnh như trước, nhưng cảm giác bức bối đè nặng khiến cô thấy khó thở. Duy vẫn đứng yên, nước nhỏ xuống từ áo. Ánh đèn vàng trong phòng tắm hắt lên gương mặt anh, tạo thành những bóng tối nhấp nhô. "Anh, có chuyện gì à?" Giọng Thu nhỏ dần. Cô nhìn thấy những dấu tay trên tường. Từ trong phòng tắm, nước vẫn rỉ xuống, chậm rãi lan ra nền gạch. Duy chậm rãi tiến lại gần, không nói gì. Ánh mắt trống rỗng, miệng hơi mấp máy như muốn nói điều gì đó nhưng rồi lại thôi. Bất giác, Thu lùi lại. Bỗng, điện thoại trong túi rung lên. Cô giật mình, lật đật rút ra xem. Cuộc gọi đến từ Duy. Tim đập mạnh, cô nhìn lại người đang đứng trước mặt mình. "Thu." Duy lên tiếng. Giọng anh khàn đặc, không giống bình thường. Thu không trả lời, ngón tay run run bấm nhận cuộc gọi. "Thu hả?" Giọng Duy vang lên trong điện thoại, rõ ràng và quen thuộc. "Anh đang ở ngoài tiệm thuốc, em có cần mua gì không?" Cả người cô lạnh toát. Người trước mặt Thu vẫn nhìn cô chăm chăm, đôi môi trắng bệch. Không thể nào. Cô nín thở, tay run lên, vô thức đưa điện thoại lên tai. Anh đang ở đâu?" Cô lắp bắp. "Anh bảo rồi mà, ra ngoài mua thuốc, nãy thấy em không khỏe." "Em có sao không?" Không khí xung quanh đặc quánh. Thu siết chặt điện thoại, từng giọt mồ hôi lăn xuống thái dương. Người trước mặt cô không hề động đậy. "Ai đang đứng trước mặt em?" Tiếng động từ đầu dây bên kia đột ngột dừng lại. "Em nói gì?" Giọng Duy thay đổi. "Em đang ở đâu?" Thu không trả lời, tay siết chặt điện thoại, mắt dán vào người trước mặt. Hắn ta vẫn đứng yên, không có vẻ gì là sẽ di chuyển. Một cơn gió nhẹ thổi qua, kéo theo mùi ẩm mốc nồng nặc từ phòng tắm. Rồi, từ phía sau Duy, một bàn tay trắng nhợt vươn ra. Thu hét lên, lùi mạnh về phía cửa. Thu đứng ngoài cửa phòng trống, bàn tay đặt lên nắm cửa lạnh ngắt. Cô gọi khẽ, nhưng không có tiếng đáp lại. Cảm giác bất an dâng lên, Thu rút điện thoại bấm số của Duy. Chuông đổ vài hồi rồi tắt, bên trong không còn tiếng động nào. Thu lùi lại, cố lắng nghe. Một lát sau, cửa phòng chợt mở ra. Duy bước ra ngoài, khuôn mặt tái nhợt. Anh không nói gì, chỉ nhìn Thu một lúc rồi quay về phòng. Cả đêm đó, Thu không ngủ được. Hình ảnh Duy đứng dưới ánh đèn vàng vọt, đôi mắt trống rỗng khiến cô bất an. Sáng hôm sau Duy không đi làm. Cửa phòng anh đóng kín cả ngày. Đến tối, Thu mang sang ít cháo, gõ cửa mấy lần. Không có tiếng trả lời. Cô áp tai vào cửa, bên trong chỉ có tiếng quạt máy chạy đều đều. Cửa không khóa. Thu đẩy cửa bước vào. Căn phòng tối om, chỉ có ánh sáng mờ từ nhà vệ sinh hắt ra. Chiếc giường trống trơn, chăn gối xộc xệch. Duy không có ở đây. Tiếng nước chảy trong nhà vệ sinh làm Thu giật mình. Cô bước lại gần, ánh đèn mờ hắt lên bức tường loang lổ. Tấm gương trên bồn rửa mặt có gì đó lạ. Dấu tay, hơi nước bám trên gương, để lộ những vệt tay loang lổ.
kéo dài từ trên xuống. Dưới nền gạch, nước đọng thành từng vệt đen sẫm chảy vào miệng cống nhỏ. Cánh cửa phòng tắm chợt rung nhẹ. Thu lùi lại, tay run lên. Cảm giác như có ai đó đang đứng bên trong, cách cô chỉ một bức tường mỏng. Chiếc vòi nước bỗng xoay nhẹ, từng giọt rơi xuống bồn rửa. Cô quay người, định bước ra ngoài. Ngay lúc đó giọng Duy vang lên phía sau. Thu, cô quay lại. Duy đứng ngay ngưỡng cửa phòng tắm, khuôn mặt nhợt nhạt, nước nhỏ từ mái tóc xuống áo. Đôi mắt anh trống rỗng, da tái xanh như vừa ngâm trong nước lạnh suốt nhiều giờ. Anh, đi đâu từ tối qua? Thu lắp bắp, Duy không trả lời. Anh chỉ đứng đó, đôi mắt sâu hắm nhìn cô chăm chăm. Thu cảm thấy sống lưng lạnh ngắt. Cô bước lùi ra cửa, tay run rẩy nắm lấy tay nắm cửa. Cửa đóng sập, không khí trong phòng trở nên ngột ngạt. Mùi nước ẩm bốc lên lạnh buốt. Trong gương, một bóng người lờ mờ hiện ra sau lưng Duy. Cơ thể cô va vào tường, cánh cửa sau lưng bật mở. Theo phản xạ, cô lao ra ngoài hành lang, đâm sầm vào Duy. Em sao vậy? Anh đỡ lấy cô. Thu ngẩng lên. Là Duy thật, ấm áp, hơi thở gấp gáp, gương mặt đầy lo lắng. Cô quay đầu nhìn lại căn phòng. Bên trong trống trơn, ánh đèn từ nhà vệ sinh vẫn hắt ra mờ mờ, không có ai cả. Nước vẫn nhỏ từng giọt xuống bồn rửa. Thu cố trấn tĩnh. Cô cảm nhận được nhịp tim mình đang đập dồn dập, nhưng hơi ấm từ bàn tay Duy khiến cô lấy lại chút bình tĩnh. Em thấy ai đó trong phòng? Cô nói nhỏ. Duy không vội trả lời, ánh mắt anh hướng vào bên trong. Căn phòng yên ắng, không có dấu hiệu nào của người thứ ba. Em chắc chứ? Thu gật đầu, hơi thở vẫn chưa đều. Duy bước vào, bật đèn sáng hơn rồi kiểm tra từng góc. Tủ đồ vẫn đóng kín, rèm cửa không hề bị xê dịch. Phòng tắm vẫn có nước nhỏ xuống, nhưng ngoài ra không có gì bất thường. Anh mở cửa phòng tắm, quan sát một lượt. Tất cả đều sạch sẽ, không có dấu tay nào như Thu đã thấy trước đó. Cô đứng ngoài, nhìn vào. Hình ảnh khi nãy vẫn in rõ trong đầu, nhưng lúc này mọi thứ đã trở lại như chưa từng có gì xảy ra. Có lẽ em mệt quá rồi. Duy quay ra, đặt tay lên vai Thu. Cô không đáp, chỉ hướng mắt về phía bồn cầu. Nắp vẫn đóng. Duy dắt Thu ra ghế ngồi. Ngày mai em nghỉ làm một bữa đi. Hôm nay anh thấy em không khỏe rồi. Thu định từ chối, nhưng cô cũng biết mình khó mà tập trung làm việc với tâm trạng này. Duy lấy khăn đưa cho Thu, còn anh thì đi vào phòng tắm. Tiếng nước chảy từ vòi. Anh rửa tay rồi cúi xuống, mở nắp bồn cầu. Nước trong veo, không có gì khác thường. Anh định đậy lại thì nhận ra mặt nước hơi gợn nhẹ, như thể có gì đó vừa dịch chuyển phía dưới. Anh dừng lại vài giây, chờ xem có gì bất thường. Không có gì cả. Duy lắc đầu, đóng nắp lại rồi bước ra ngoài. Em ăn gì không? Anh gọi đồ nhé. Thu lắc đầu. Cô vẫn không rời mắt khỏi phòng tắm. Duy đi lấy điện thoại, định gọi đồ ăn thì bất chợt Thu nắm chặt tay anh. Anh có nghe gì không? Duy im lặng vài giây. Duy biết cô đang sợ, nhưng anh không muốn phóng đại mọi chuyện. Chắc chỉ là cặn bẩn trong đường ống thôi. Còn dấu tay trên gương thì sao? Duy không trả lời ngay. Anh nhìn về phía phòng tắm, cảm giác có gì đó lạ lẫm. Không khí trong nhà nặng hơn bình thường. Anh bước đến kiểm tra lại cánh cửa. Bên trong đèn vẫn sáng, nhưng không gian có vẻ mờ hơn, như có một lớp hơi nước mỏng bám trên kính. Duy mở cửa bước vào. Nước trong bồn đã trở lại bình thường. Tấm gương phản chiếu khuôn mặt anh, nhưng cảm giác không giống như mọi khi. Anh giơ tay lau thử. Lớp hơi nước biến mất, mọi thứ dường như vẫn ổn. Anh quay ra nhưng vừa chạm vào nắm cửa, một âm thanh vang lên từ phía bồn cầu. Rất khẽ. Duy quay lại, mắt dán chặt vào mặt nước, không có gì thay đổi. Anh lắc đầu, bước ra ngoài. Không có gì đâu. Thu vẫn chưa hết căng thẳng. Duy kéo cô lại gần, trấn an. Bên ngoài cửa sổ, những nhánh cây nghiêng ngả, nhưng bên trong, căn nhà vẫn giữ nguyên vẻ tĩnh mịch. Chỉ có chiếc gương trong phòng tắm phản chiếu một bóng hình không thuộc về ai trong số họ. Thu bật dậy giữa đêm. Không gian tối đen, chỉ có ánh sáng mờ nhạt từ chiếc đèn ngủ hắt lên tường. Cô cảm thấy cổ họng khô khốc. Duy nằm bên cạnh, hơi thở đều đặn. Thu kéo chăn bước xuống giường, định vào bếp lấy nước. Khi đi ngang qua cửa phòng tắm, cô khựng lại. Cửa khép hờ. Cô nhớ rõ ràng lúc trước đã đóng kín. Bên trong có tiếng động rất nhẹ. Thu lắng nghe. Một giọt nước nhỏ xuống sàn. Cô không muốn nhìn vào, nhưng ánh sáng phản chiếu trên gương khiến mắt cô dừng lại. Hình ảnh trong gương không giống bình thường. Duy vẫn nằm trên giường, nhưng ở góc phòng có một cái bóng nhìn chằm chằm về phía cô. Thu quay phát lại, không có ai ở đó. Mồ hôi dịn trên trán. Cô siết chặt ngón tay, cố giữ bình tĩnh. Chiếc gương phản chiếu căn phòng trở lại như cũ. Thu hít sâu, bước ra ngoài bếp. Nước mát làm dịu đi cảm giác khô rát trong cổ. Cô không muốn quay lại phòng ngay.
lắng tai nghe. Không có âm thanh nào khác ngoài tiếng quạt đang chạy. Thu vẫn giữ tay anh, ánh mắt chằm chằm về phía cửa phòng tắm. Em nghe thấy nước chảy. Duy nhíu mày. Anh vừa tắt vòi khi nãy. Anh đứng lên, đi lại phía cửa. Không có gì bất thường. Anh với tay bật đèn bên trong. Đèn sáng lên, phản chiếu qua tấm gương trên tường. Trên mặt gương, một dấu tay mờ ẩn hiện. Duy khựng lại. Hơi nước không còn, vậy mà dấu tay vẫn in trên đó. Thu siết chặt bàn tay. Duy tiến lại gần, giơ tay định chạm vào. Bên trong bồn cầu nước bắt đầu sủi bọt nhẹ. Duy ngừng tay. Cảm giác lành lạnh từ dấu vết trên gương khiến anh rút lại. Thu vẫn đứng bên ngoài. Cô không rời mắt khỏi bồn cầu. Mặt nước rung nhẹ. Những gợn sóng lan ra rồi biến mất. Duy khẽ nhíu mày. Có thể do đường ống. Anh chưa kịp nói hết câu, nước trong bồn chợt trào lên. Không mạnh, nhưng đủ để thấy rõ. Hai người nhìn nhau. Duy hít sâu, chậm rãi bước lại gần. Anh cúi xuống, nhấc nắp bồn cầu lên. Mặt nước vẫn trong, không có gì bất thường. Nhưng khi anh chuẩn bị đóng lại, nước bất chợt sùi bọt dày hơn. Một vệt đen loang ra từ đáy bồn, mờ dần rồi tan biến. Thu nắm chặt tay áo Duy. Anh quay lại, trấn an cô bằng ánh mắt. Bên ngoài cửa sổ, gió thổi mạnh hơn. Lá cây xào xạc. Duy gõ nhẹ vào thành bồn, lắng nghe âm thanh. Cấu trúc vẫn chắc chắn, không có dấu hiệu hư hỏng. Anh đứng dậy, kéo Thu ra ngoài. Anh sẽ gọi thợ sửa ống nước. Có thể do cặn bẩn dưới đường ống. Thu gật đầu. Nhưng cô biết, chuyện không đơn giản như vậy. Dấu tay trên gương, mặt nước động dù không có ai tác động. Vệt đen thoáng hiện rồi tan biến. Những điều đó không thể chỉ là sự trùng hợp. Duy lấy điện thoại, tìm số thợ sửa. Bên trong phòng tắm, tấm gương vẫn phản chiếu ánh đèn. Nhưng nếu nhìn kỹ, có một thứ khác vừa lướt qua phía sau họ. Duy đặt điện thoại xuống. Người thợ báo phải 2 ngày nữa mới đến kiểm tra được. Thu ngồi trên ghế, mắt không rời khỏi cánh cửa phòng tắm. Em nghĩ có gì đó không ổn. Không khí có gì đó khác lạ, cảm giác như có ai đó vừa đứng sau lưng. Thu đặt ly nước xuống bàn. Không gian trong bếp có vẻ bình thường, nhưng lòng cô lại bất an. Những chuyện kỳ lạ diễn ra suốt mấy ngày qua khiến đầu óc rối bời. Cô nhìn quanh. Chiếc bếp gas, tủ lạnh, bàn ăn, tất cả vẫn nguyên vẹn. Không có gì bất thường, chỉ là cảm giác không yên. Cô bước về phía cửa sổ, kéo nhẹ rèm. Ngoài sân, cây cối đung đưa dưới ánh đèn đường. Gió thổi qua, làm vài chiếc lá rụng xuống nền xi măng. Không có ai cả. Thu thở ra, quay người lại. Ngay trước mặt cô, trên nền gạch, có dấu nước kéo dài từ cửa phòng tắm ra tận bếp. Là nước. Nhưng trông như ai đó vừa bước ra từ đó, để lại vệt ướt. Cô dõi theo dấu vết. Cửa phòng tắm vẫn khép hờ. Hơi lạnh từ bên trong phả ra. Có gì đó không ổn. Thu nhấc chân bước tới, nhưng cảm giác lạnh buốt từ lòng bàn chân khiến cô dừng lại. Vệt nước chảy xuống từ mép bồn rửa tay, lan ra sàn. Như có thứ gì đó vừa bò ra khỏi đó. Thu hít một hơi thật sâu rồi bước tới từng bước một. Sàn nhà lạnh ngắt. Cô nhìn xuống. Lòng bàn chân đã ướt từ lúc nào. Hơi nước bốc lên từ dưới, tạo thành một lớp mờ trên bề mặt gạch men. Mùi nước ẩm bám vào không khí, phảng phất mùi gì đó ngai ngái, tanh nhẹ. Tay cô chạm vào cánh cửa phòng tắm, lạnh. Lớp gỗ như vừa ngấm nước, có chỗ hơi phồng lên. Cô đẩy cửa ra, đèn trong phòng tắm vẫn sáng. Mọi thứ trông có vẻ bình thường, nhưng nước dưới sàn chảy thành từng vệt dài, kéo từ bồn rửa tay xuống cống thoát nước. Thu cúi xuống, ngón tay chạm nhẹ vào lớp nước. Cô nhìn lên tấm gương trước mặt, hơi nước phủ mờ bề mặt kính, nhưng có gì đó không ổn. Cô đưa tay lau thử. Phía sau lớp hơi nước phản chiếu trong gương có một vệt tối mờ nhòe. Cô nheo mắt, không thể nào. Đó là tóc. Mái tóc dài, bết nước, xõa xuống, phủ gần hết bồn rửa mặt. Nhưng khi Thu quay lại nhìn trực tiếp, chẳng có gì ở đó. Cô nhìn vào gương lần nữa. Lần này vệt tối đã biến mất. Cô lùi lại một bước. Cảm giác ớn lạnh bò dọc sống lưng. Bàn tay cô vô thức bám vào thành cửa. Tim đập nhanh hơn. Cô kiểm tra vòi nước, chắc chắn rằng mình đã khóa chặt. Cả bồn tắm cũng không có gì bất thường. Nhưng khi cúi xuống gần cống thoát nước, cô nhận ra nước đang chảy rất chậm, như bị nghẹt ở đâu đó. Dưới ánh đèn vàng nhạt, nước không hoàn toàn trong suốt. Có gì đó lợn cợn phía dưới, một chút bọt, vài sợi tóc và màu đỏ nhạt. Tay Thu chợt khựng lại. Cô ngẩng đầu, nhìn quanh. Không có gì cả, nhưng cảm giác như có ai đó vừa thở khẽ ngay bên tai. Thu đứng sững một lúc, mắt dán chào vệt nước dưới sàn. Màu đỏ nhạt hòa trong nước, loang ra từng chút một, rồi dần dần biến mất. Cô cắn môi tự trấn an mình rằng đó chỉ là một ảo giác. Có thể do ánh đèn phản chiếu khiến nước trông như vậy. Nhưng dù cố tự thuyết phục, cô vẫn không thể phủ nhận cảm giác khó chịu trong ngực. Cô bật nắp bồn cầu kiểm tra bên trong.
Nước vẫn trong vắt, chẳng có gì bất thường, nhưng cảm giác bất an cứ len lỏi trong đầu. Thu nhìn quanh lần nữa, rồi lùi lại, tay run run đóng cửa phòng tắm. Cô dựa lưng vào cửa, cố gắng điều hòa nhịp thở. Đêm nay quá dài, cô không muốn nghĩ nữa. Cô quay lại giường kéo chăn lên, nhưng đôi mắt vẫn hướng về phía cánh cửa phòng tắm. Cô nhắm mắt, cố ép mình chìm vào giấc ngủ. Nhưng ngay khi vừa thiếp đi, một âm thanh vang lên. Tiếng nước nhỏ giọt. Rõ ràng cô đã khóa chặt vòi nước. Thu mở mắt, tim đập thình thịch. Cô không dám ngồi dậy ngay. Tiếng nước cứ nhỏ giọt từng giọt đều đặn, như thể ai đó đang đứng trong phòng tắm, vặn vòi nước một cách cố ý. Cô kéo chăn lên đến cằm, lắng nghe. Một lúc sau, tiếng nước ngừng lại. Thu chờ thêm vài phút rồi từ từ nghiêng đầu nhìn về phía cửa phòng tắm. Nó vẫn đóng, không có gì khác thường. Nhưng khi mắt cô vừa chạm đến khe hở dưới cánh cửa, một thứ gì đó chợt lóe lên. Bóng đen di chuyển, cô ngừng thở. Bên dưới khe cửa, một vệt nước từ từ loang ra chảy vào sàn phòng ngủ. Thu không dám cử động. Cô nhìn chằm chằm vào vệt nước đang lan ra từ khe cửa. Từng giọt nhỏ xuống, loang dần trên sàn gỗ, kéo theo một thứ mùi tanh nhẹ. Cổ họng cô khô khốc, tay siết chặt mép chăn đến mức khớp ngón tay trắng bệch. 1 phút trôi qua, 2 phút, không có gì khác xảy ra. Cô cố gắng thở chậm lại, tự nhủ có thể chỉ là nước từ vòi nhỏ ra. Nhưng một suy nghĩ khác lại len vào đầu cô. Nếu chỉ là nước, tại sao lại có mùi tanh? Cô hít sâu, cố gắng tập trung. Nếu cứ tiếp tục như vậy, cô sẽ phát điên mất. Thu nhích người về phía mép giường, mắt không rời khỏi khe cửa. Vệt nước vẫn còn đó, nhưng không tiếp tục loang ra nữa. Cô căng tai lắng nghe, chỉ có tiếng quạt trần quay đều trên đầu. Cô quyết định bước xuống giường. Chân vừa chạm sàn, một cảm giác lạnh buốt truyền lên. Nước thấm vào lòng bàn chân, khiến cô rùng mình. Thu nghiến răng, bước tới gần cửa phòng tắm. Cô giơ tay, ngập ngừng một chút rồi xoay nắm cửa. Cửa mở ra, căn phòng tắm vẫn tối om. Cô vươn tay bật công tắc đèn. Ánh sáng vàng nhạt phủ lên không gian nhỏ hẹp. Mọi thứ vẫn như cũ, không có dấu vết gì bất thường. Nhưng trên bề mặt gương có một dấu tay. Thu đông cứng tại chỗ. Dấu tay mờ nhòe, như thể ai đó vừa áp vào mặt kính khi còn ướt. Cô hít một hơi, cố kìm lại cảm giác buồn nôn đang dâng lên trong họng. Không thể nào, cô là người duy nhất trong phòng. Cô lùi lại một bước, rồi nhanh chóng lấy khăn lau đi dấu vết trên gương. Nhưng khi vừa quay lưng bước ra, một cơn gió lạnh thốc qua gáy. Cô cứng đờ người, chậm rãi quay lại. Dấu tay vừa biến mất trên gương, nhưng lại xuất hiện một dòng chữ. Nét chữ siêu vẹo, nguệch ngoạc như được viết bằng một ngón tay ướt. Mày thấy tao rồi. Thu lùi lại theo phản xạ, sống lưng như bị một luồng hơi lạnh chạy dọc. Cô chớp mắt, mong rằng đó chỉ là ảo giác. Nhưng dòng chữ vẫn ở đó, từng nét nguệch ngoạc, in hẳn trên bề mặt gương. Cô run rẩy giơ tay lên, định lau đi nhưng rồi dừng lại. Nếu cô chạm vào, có khi nào nó sẽ biến đổi thành thứ gì đó tệ hơn không? Không khí trong phòng tắm bỗng trở nên đặc quánh. Cô có cảm giác như mình đang bị theo dõi. Hai bên thái dương căng lên, nhịp tim mỗi lúc một nhanh hơn. Cô lùi ra khỏi phòng tắm, nhanh chóng đóng sập cửa lại. Lưng cô dựa vào cánh cửa, bàn tay bám chặt vào mép áo. Trong đầu cô chỉ có một suy nghĩ, rốt cuộc thứ đó là gì? Thu cố gắng lấy lại bình tĩnh. Có thể có lời giải thích nào đó hợp lý. Có thể do hơi nước đọng lại trên gương từ lần cô tắm trước. Có thể ai đó đã viết lên từ trước và giờ mới hiện ra. Nhưng ai có thể viết trong khi cô sống một mình? Cô với lấy điện thoại, bấm số của Nhung. Cuộc gọi đổ chuông nhưng không ai bắt máy. Thu ném điện thoại xuống giường, hai tay ôm đầu. Cô cần phải suy nghĩ. Cô không thể cứ ngồi đây mà hoảng loạn được. Cô rời khỏi giường, bước ra ngoài phòng khách, mở tủ lạnh, rót một ly nước. Cô uống một hơi dài. Cảm giác nước lạnh trôi xuống cổ họng khiến cô dễ chịu hơn một chút. Cô hít sâu, tự nhủ bản thân không được để tâm trí chơi đùa với mình. Có thể chỉ là sự trùng hợp. Có thể do cô căng thẳng quá nên tưởng tượng ra. Nhưng ngay lúc cô quay trở lại phòng ngủ, cửa phòng tắm lại mở hé. Dù rõ ràng cô đã đóng chặt. Thu đứng khựng lại, chân như bị đóng băng trên sàn nhà. Cô không dám bước tới, cũng không dám quay lưng. Bên trong căn phòng tắm tối om, chỉ có ánh đèn hành lang hắt vào một góc gương. Cô nhìn thấy bóng mình phản chiếu trong đó. Nhưng có điều gì đó không đúng. Hình ảnh trong gương không chỉ có mỗi cô. Một cái bóng khác, mờ mờ, đứng ngay sau lưng. Thu cứng đờ, hơi thở nén chặt trong lồng ngực. Cô nhìn chằm chằm vào chiếc gương, nơi phản chiếu một hình dáng khác ngay phía sau lưng mình. Không rõ ràng,
chỉ là một bóng đen mờ nhòe như thể có ai đó đang đứng lẫn vào bóng tối. Một thoáng suy nghĩ lóe lên trong đầu cô. Nếu cô quay lại ngay lúc này, liệu có thấy gì không? Cô không dám quay đầu. Bàn tay cô siết chặt vạt áo, cảm giác sống lưng lạnh toát. Cô thử chớp mắt, mong rằng hình ảnh kia sẽ biến mất. Nhưng không, nó vẫn ở đó, không nhúc nhích, cũng không có bất kỳ biểu hiện gì. Một bóng người, mờ mịt, nhưng áp sát đến mức như chỉ cách cô một bước chân. Căn phòng đột nhiên trở nên lạnh hơn. Một cơn ớn lạnh từ đâu chạy dọc theo cánh tay, khiến cô nổi da gà. Cô cố hít một hơi thật sâu, nhưng lồng ngực dường như bị một thứ vô hình đè nặng, khiến nhịp thở của cô trở nên ngắt quãng. Bất thình lình, cánh cửa phòng tắm từ từ hé mở rộng hơn. Bản lề cửa cũ kêu kéo kẹt, âm thanh mài vào không gian tĩnh lặng nghe gai người. Tấm gương phản chiếu vẫn ở đó, và bóng người phía sau cô dần trở nên rõ nét hơn. Một đường nét mơ hồ, một khuôn mặt nhợt nhạt ẩn hiện trong làn hơi nước. Thu giật lùi về phía sau, nhưng chân cô đụng phải mép giường, suýt chút nữa thì ngã ngửa. Trong khoảnh khắc đó, cô nghe thấy một âm thanh rất khẽ, như hơi thở phả ra ngay sát tai. Cô siết chặt bàn tay, cố giữ bình tĩnh. Cô không thể cứ đứng đó mà chờ đợi. Cô bước lùi ra phía cửa phòng ngủ, tay với lấy công tắc đèn. Nhưng ngay khi ánh sáng bừng lên, trong gương không còn gì cả. Căn phòng trống trơn, chỉ có cô một mình. Thu đứng sững, tim vẫn đập dồn dập trong lồng ngực. Cô quay phát lại, quét mắt nhìn quanh. Không có ai cả. Tất cả mọi thứ vẫn y như cũ, không có gì thay đổi, ngoài hơi lạnh vẫn còn vương trong không khí. Có thể do cô tưởng tượng, có thể do cô quá căng thẳng nên bị ám ảnh. Cô cố gắng thuyết phục bản thân rằng tất cả chỉ là do tâm lý, nhưng cảm giác lạnh lẽo đó vẫn không tan đi, như thể vẫn còn một thứ gì đó vô hình đang quanh quẩn trong căn phòng. Thu cố gắng trấn tĩnh, bàn tay vẫn còn run nhẹ khi cô kéo ghế ngồi xuống. Mọi thứ có vẻ đã trở lại bình thường, nhưng không khí trong phòng vẫn mang theo một cảm giác nặng nề khó tả. Cô với lấy ly nước trên bàn, uống một ngụm nhỏ để làm dịu cổ họng đang khô khốc. Những gì vừa diễn ra là thật hay chỉ là ảo giác do mệt mỏi, cô không dám chắc. Đồng hồ trên tường nhích từng tiếng một, chậm rãi và đều đặn. Cô liếc nhìn điện thoại. Đã hơn 3 giờ sáng. Thời gian trôi qua lúc nào cô cũng không hay. Cô đứng dậy, bước đến cửa sổ, kéo rèm nhìn xuống con hẻm nhỏ phía dưới. Mọi thứ yên tĩnh. Ánh đèn đường hắt xuống tạo thành những vệt sáng dài trên mặt đất. Không có gì bất thường. Cô tựa trán vào tấm kính lạnh, cố gắng thư giãn. Nhưng ngay khi vừa nhắm mắt, cảm giác có ai đó đang đứng sau lưng lại xuất hiện. Không cần quay lại, cô cũng biết rõ có một ánh nhìn đang hướng về phía mình. Không khí trở nên đặc quánh, từng nhịp tim cô đập mạnh đến mức cô có thể nghe rõ trong lồng ngực. Một cơn gió nhẹ luồn qua khe cửa sổ lay động tấm rèm mỏng. Thu chậm rãi quay người, ánh mắt quét nhanh khắp phòng. Không có ai, nhưng cô vẫn cảm thấy sự hiện diện của một thứ gì đó, rất gần. Một lần nữa, cô nhìn về phía chiếc gương trong phòng. Tất cả vẫn y nguyên, không có gì khác lạ. Nhưng khi cô vừa định rời mắt đi, một chi tiết nhỏ khiến cô đông cứng. Cô đang đứng cách gương vài bước, nhưng trong phản chiếu, hình ảnh của cô dường như gần hơn rất nhiều. Một cảm giác bất an trào lên trong lòng. Cô cắn chặt môi, cố gắng suy nghĩ một cách lý trí. Có thể chỉ là góc nhìn đánh lừa, có thể do ánh sáng trong phòng. Nhưng nếu vậy, tại sao cảm giác lạnh sống lưng vẫn không biến mất? Cô thử nhấc tay lên. Bóng trong gương cũng làm theo, nhưng có một thoáng chậm trễ rất nhẹ, gần như không nhận ra. Cô bước thêm một bước tới trước, quan sát kỹ hơn. Khi cô nhíu mày, hình ảnh trong gương cũng nhíu mày. Mọi thứ đều giống, chỉ có một chi tiết khiến cô cảm thấy sai sai. Đôi mắt trong gương, dù có phản chiếu lại mọi cử động của cô, nhưng sâu bên trong chúng trống rỗng, tối đen như một khoảng không vô tận. Một dòng khí lạnh chậm chậm bò dọc theo sống lưng. Thu bất giác lùi lại, ánh mắt vẫn không rời khỏi gương. Và rồi ngay khoảnh khắc đó, hình ảnh trong gương nhếch môi cười. Một nụ cười nhạt, méo mó, không phải của cô. Thu đứng chết lặng trước tấm gương. Cô không nhúc nhích, cũng không dám chớp mắt. Hình ảnh phản chiếu vẫn giống hệt cô, nhưng nụ cười quái dị kia không thuộc về cô. Nó méo mó, gượng gạo, như thể ai đó đang cố bắt chước một biểu cảm mà họ chưa từng thực sự biết cách thể hiện. Lồng ngực cô siết lại, hơi thở nặng nề hơn. Cô chậm chậm đưa tay lên, thử nhấc ngón trỏ rồi xoay nhẹ cổ tay. Hình phản chiếu cũng làm theo, không còn độ trễ như trước, nhưng nụ cười vẫn còn đó. Và rồi rất chậm, rất nhẹ, môi của hình ảnh trong gương tiếp tục nhếch lên cao hơn một chút.
giống như nó đang tận hưởng nỗi sợ của cô. Thu lùi lại một bước, rồi một bước nữa. Bàn tay cô vô thức mò tìm điện thoại trên bàn, nhưng khi cô chạm vào nó, một ý nghĩ lóe lên trong đầu. Gọi ai bây giờ? Cô không muốn nhìn vào gương thêm nữa, nhưng đôi mắt cô không thể rời khỏi nó. Nụ cười kia vẫn còn nguyên, không thay đổi. Cô ép mình quay đi, cô phớt lờ cái bóng đó, nhưng ngay khoảnh khắc cô xoay người, cô cảm nhận được điều gì đó không đúng. Nhịp tim cô bỗng đập mạnh hơn, một cảm giác rờn rợn chạy dọc cột sống. Dù không nhìn, cô vẫn có thể cảm giác được. Hình ảnh trong gương vẫn đang nhìn cô. Không thể kiềm chế được, cô quay ngoắt lại. Trong gương, cô vẫn đứng đó, nhưng nụ cười đã biến mất. Mọi thứ trở lại như cũ. Như thể tất cả những gì cô thấy chỉ là một ảo giác thoáng qua. Cô nhìn chằm chằm vào chính mình một lúc lâu, cố tìm ra bất cứ điều gì kỳ lạ. Không có gì cả. Cô nuốt khan, tự trấn an rằng mình chỉ đang căng thẳng quá mức. Cô hít một hơi thật sâu, ép bản thân phải bình tĩnh. Có thể do mất ngủ, có thể chỉ là sự tưởng tượng. Nhưng ngay khi cô vừa quay đi lần nữa, lần này chắc chắn rằng mình sẽ không để bản thân bị ám ảnh bởi những thứ vô lý, một tiếng động khẽ vang lên từ phía sau. Một âm thanh nhỏ, nhưng đủ khiến cô khựng lại, tiếng cười. Rất khẽ, rất nhẹ, ngay phía sau lưng cô. Hơi thở Thu nghẹn lại trong cổ họng, toàn thân cô cứng đờ không dám quay đầu. Cô cảm nhận được nó rất rõ, một thứ gì đó đang đứng sau lưng mình. Tiếng cười nhỏ, kéo dài như thể ai đó đang thì thầm một bí mật méo mó vào tai cô. Nó không phải tiếng vọng, cũng không phải ảo giác. Cô có thể cảm nhận hơi lạnh tỏa ra từ phía sau, làn da như bị kim chích, từng sợi tóc trên gáy dựng đứng. Cô siết chặt điện thoại trong tay, nhưng ngón tay không thể di chuyển để bấm số. Cảm giác mắc kẹt trong khoảnh khắc này khiến đầu óc cô trống rỗng. Cô nuốt khan, lấy hết can đảm, bước lên một bước. Cảm giác phía sau lập tức thay đổi, như thể có một đôi mắt theo dõi từng cử động của cô. Cô hít một hơi thật sâu, rồi nhanh chóng quay lại. Không có ai. Tấm gương phản chiếu khuôn mặt tái nhợt của cô, không có gì khác thường. Căn phòng vẫn vậy, ánh đèn trắng nhạt chiếu xuống nền gạch lạnh lẽo. Nhưng không gian xung quanh lại mang một sự tĩnh mịch khó chịu, như thể thứ gì đó vừa mới đứng đây, chỉ cách cô một hơi thở. Cô lùi dần về phía cửa, từng bước chậm rãi, không rời mắt khỏi gương. Bàn tay cô đặt lên nắm cửa, vặn mạnh. Khi cánh cửa mở ra, cô bước nhanh ra ngoài, đóng sầm lại sau lưng, tựa vào nó mà thở dốc. Hành lang dài, hun hút, ánh đèn mờ nhạt hắt lên những bức tường trống trơn. Mọi thứ vẫn như cũ, nhưng cảm giác khó chịu không biến mất. Cô quyết định rời khỏi đây một lúc. Cô cần ra ngoài, cần không khí, cần sự chuyển động của thành phố để nhắc nhở mình rằng cô vẫn còn trong thế giới thực. Với lấy áo khoác trên ghế, cô rời khỏi phòng, xuống cầu thang. Bên ngoài, bầu trời vẫn tối đen, những cột đèn đường rải ánh sáng vàng lên vỉa hè vắng lặng. Gió đêm thổi qua, mang theo hơi lạnh len vào cổ áo. Cô bước nhanh, cố gắng để âm thanh dày chạm mặt đường lấp đầy khoảng không tĩnh lặng. Nhưng dù đi bao xa, cảm giác có thứ gì đó bám theo cô vẫn không tan biến. Cô dừng lại trước một tiệm cà phê còn mở cửa khuya. Ánh sáng ấm áp từ bên trong tạo cảm giác an toàn hơn. Cô bước vào, gọi một ly nước, chọn góc gần cửa sổ và ngồi xuống. Bàn tay cô vẫn run nhẹ khi cầm ly. Hơi nóng lan tỏa qua lớp sứ nhưng không làm cô ấm hơn. Ngoài kia, bóng đêm bao trùm con phố, chỉ còn vài người qua lại. Mắt cô vô thức đảo quanh, kiểm tra từng góc khuất, từng khoảng tối nơi ánh đèn không chạm tới. Cảm giác bị theo dõi vẫn không biến mất. Cô ép mình cúi xuống nhìn màn hình điện thoại, cố tập trung vào một điều gì đó thực tế hơn. Nhưng ngay khi vừa mở khóa, một tin nhắn lạ xuất hiện trên màn hình. Không có số điện thoại, chỉ vỏn vẹn một dòng chữ. Cô không thể chạy đâu. Ngón tay Thu siết chặt điện thoại, lòng bàn tay ẩm ướt. Tin nhắn vừa xuất hiện không có tên người gửi, không có lịch sử trước đó. Chỉ một dòng ngắn ngủi, nhưng đủ khiến hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Cô nhìn chằm chằm vào màn hình, như thể chờ đợi nó biến mất, nhưng dòng chữ vẫn nằm đó, sắc nét trên nền tối. Cô bấm vào tin nhắn, nhưng không thể trả lời. Điện thoại không hiển thị bất cứ thông tin nào về người gửi, giống như tin nhắn đến từ hư không. Cô đặt ly nước xuống bàn, đưa tay lên xoa thái dương. Cảm giác khó chịu đè nặng trong lồng ngực. Cô không tin vào chuyện tâm linh, nhưng những gì đã xảy ra khiến cô không thể tìm ra lời giải thích hợp lý. Có ai đó đang trêu đùa cô? Hay là thứ khác? Cô hít sâu, cố gắng trấn tĩnh. Cô không thể cứ ngồi đây mãi,
cô rời khỏi quán, bước nhanh về phía trạm xe buýt gần đó. Lúc này, đường phố đã vắng hẳn, chỉ còn những chiếc xe lao vụt qua, ánh đèn kéo dài thành vệt mờ trong bóng đêm. Cô đứng dưới mái che, đôi mắt không ngừng đảo quanh, cố gắng tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu nào của kẻ theo dõi. Nhưng mọi thứ vẫn yên ắng, chỉ có tiếng gió thổi qua hàng cây ven đường. Chiếc xe buýt chậm rãi dừng lại. Cô bước lên, chọn một chỗ ngồi gần cửa sổ, khoanh tay trước ngực. Những ánh đèn đường lướt qua phản chiếu trên tấm kính, tạo nên những vệt sáng nhòe nhoẹt. Cô nhìn thấy chính mình trong đó, một khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt trống rỗng, và phía sau một bóng người. Cô giật mình quay lại. Hàng ghế phía sau trống không, không có ai đứng đó. Nhưng cô biết mình không nhầm. Khoảnh khắc ấy, cô đã thấy rất rõ một bóng đen mờ nhạt, không có đường nét rõ ràng, như thể bị vẽ nguệch ngoạc lên khoảng không. Cô quay mặt về phía trước, cố gắng không nghĩ đến nó. Xe tiếp tục lăn bánh, đi qua những con đường quen thuộc. Cô tự nhủ rằng mình đã mệt mỏi quá mức, rằng tất cả chỉ là ảo giác. Nhưng rồi, điện thoại rung lên lần nữa. Một tin nhắn mới. Cô thấy tôi rồi phải không? Cô thấy tôi rồi phải không? Cô siết chặt điện thoại đến mức các đốt ngón tay trắng bệch. Nhịp tim đập loạn trong lồng ngực. Cô không muốn nhìn vào màn hình nữa, nhưng lại không thể cưỡng lại. Ngón tay lướt chậm trên phím, đánh một dòng ngắn gọn. Ai đó. Không có hồi âm. Nhưng rồi, trong tấm kính phản chiếu trước mặt, cô lại thấy nó. Cái bóng ấy lần này rõ ràng hơn. Một hình dáng méo mó, đôi mắt tối đen như hai hốc sâu, đứng ngay phía sau cô. Không khí quanh cô lạnh hẳn đi. Cô nín thở, không dám quay lại. Nhưng rồi trong tĩnh lặng, một giọng nói vang lên sát bên tai. Đừng giả vờ không biết tôi. Cổ họng Thu nghẹn lại, bàn tay bấu chặt vào thành ghế. Cô không dám quay đầu, nhưng vẫn cảm nhận được hơi lạnh kỳ lạ phía sau gáy. Xe buýt vẫn chạy, bên ngoài những dãy đèn đường lướt qua như những vệt sáng nhòe nhoẹt. Hành khách trên xe lặng lẽ, chẳng ai chú ý đến cô. Hoặc có thể, họ không thấy những gì cô thấy. Điện thoại lại rung lên. Một tin nhắn mới. Không cần mở ra, cô cũng biết nội dung chẳng có gì tốt đẹp. Nhưng khi ánh mắt lướt qua màn hình, hơi thở cô như bị rút cạn. Chỉ có một bức ảnh. Một bức ảnh chụp ngay trên xe buýt, góc nhìn từ hàng ghế phía sau. Trong đó, cô đang ngồi cúi đầu, còn phía sau là một hình bóng mờ mịt với đôi mắt đen sâu hắm. Cô bật dậy, lao nhanh xuống xe khi nó vừa dừng ở trạm tiếp theo. Không quan tâm đây có phải trạm cần xuống hay không, cô chỉ muốn ra khỏi nơi đó. Khi đôi chân chạm đất, cô mới nhận ra mình đang đứng giữa một con phố lạ. Những tòa nhà cũ kỹ dựng san sát, ánh đèn đường vàng vọt không đủ xua đi bóng tối trải dài trên vỉa hè. Không một ai đi lại, cô đảo mắt tìm kiếm thứ gì đó quen thuộc, nhưng cảnh vật xung quanh xa lạ đến kỳ quái, như thể cô đã bước vào một thế giới khác. Điện thoại rung lần nữa. Một số lạ đang gọi đến. Cô lưỡng lự nhưng vẫn bấm nghe. Tiếng thở khe khẽ vang lên từ đầu dây bên kia. Cô nín thở, chờ đợi. Rồi một giọng nói cất lên, không lớn, nhưng từng từ như dao cứa vào da thịt. Cô không thể chạy đâu. Cô cúp máy ngay lập tức. Bàn tay run rẩy đến mức suýt làm rơi điện thoại. Tim đập mạnh trong lồng ngực, hơi thở trở nên gấp gáp. Cô nhìn quanh, cố gắng xác định phương hướng. Một con hẻm nhỏ hiện ra bên phải, dẫn sâu vào bóng tối. Chẳng hiểu sao, cô lại cảm thấy bị hút vào đó. Như thể có ai đang gọi cô bước vào. Cô lắc đầu, lùi lại một bước. Nhưng rồi, tiếng bước chân vang lên sau lưng. Nhẹ, chậm, đều đặn. Cô cứng người, không dám quay lại. Bàn tay siết chặt điện thoại, cố gắng giữ nhịp thở bình thường. Nhưng khi tiếng bước chân ngày càng gần, cô biết mình không thể cứ đứng yên. Cô lao nhanh về phía trước, băng qua con đường vắng. Những tòa nhà hai bên lướt qua như những cái bóng, cửa sổ tối đen như mắt trống rỗng của một con quái vật vô hình. Tiếng bước chân vẫn bám theo, không nhanh, không chậm, như thể đang cố tình để cô biết rằng mình không hề đơn độc. Cuối con đường là một tòa nhà cũ, cửa sổ đóng kín, nhưng cánh cửa chính lại hé mở. Cô không có thời gian suy nghĩ, cô đẩy cửa bước vào, khép chặt phía sau. Bên trong tối ôm chỉ có ánh sáng lờ mờ từ hành lang phía xa hắt lại. Không khí ngột ngạt, mùi ẩm mốc và một thứ gì đó tanh tưởi quẩn quanh. Điện thoại lại rung. Cô nhìn xuống, một tin nhắn mới. Cô vào rồi á? Tôi đã chờ ở đây lâu lắm rồi. Bàn tay Thu siết chặt điện thoại, mắt dán vào màn hình. Dòng tin nhắn ngắn ngủi nhưng khiến toàn thân cô lạnh toát. Ai đó đã chờ sẵn trong tòa nhà này, hoặc thứ đó không phải con người. Cô cố kìm hơi thở dồn dập, lặng lẽ lùi về phía sau, chân chạm phải bậc cửa. Nếu chạy ngay bây giờ, liệu cô có thoát được không?
hay thứ đang chờ trong bóng tối đã chặn hết đường lui? Một ánh sáng yếu ớt từ hành lang phía trước khiến cô chú ý. Ánh sáng trắng nhợt nhạt, không đủ soi rõ không gian xung quanh, nhưng lại tạo thành một đường dẫn kỳ quái. Dù lý trí gào thét bảo cô quay đầu bỏ chạy, nhưng cơ thể lại vô thức tiến lên. Lối đi dài hun hút, hai bên là những cánh cửa đóng im ỉm. Từng bước chân vang vọng, hòa lẫn với hơi lạnh lăng dần trên da thịt. Phía cuối hành lang, một cánh cửa khẽ động. Âm thanh nhỏ nhưng đủ để khiến cô dừng lại. Cô nhìn chằm chằm vào đó, tay run rẩy đưa lên. Không khí như đặc quánh lại khi bàn tay chạm vào bề mặt gỗ. Cánh cửa không khóa, chỉ cần đẩy nhẹ nó sẽ mở ra. Nhưng cô có thực sự muốn biết điều gì nằm bên trong không? Ngay lúc cô do dự, điện thoại lại rung lên. Một tin nhắn khác. Sao không vào? Tôi đang chờ mà. Cô giật lùi lại, va lưng vào bức tường lạnh ngắt. Bàn tay tê dại, không còn sức để bấm số gọi ai đó cầu cứu. Mọi thứ trở nên sai lệch, như thể cô đang mắc kẹt trong một thực tại méo mó mà bất cứ hành động nào cũng có thể dẫn đến kết cục tồi tệ. Từ sau cánh cửa, một tiếng động khẽ vang lên, như tiếng vật gì đó kéo lê trên sàn. Rồi một giọng nói vang lên, rất nhỏ nhưng nghe rõ từng chữ. Vào đi, tôi đã đợi lâu lắm rồi. Cô nín thở, chân không thể nhấc lên nổi. Đó không phải giọng người. Nó méo mó như được ghép lại từ những thanh âm rời rạc. Giống một đoạn ghi âm bị biến dạng hơn là giọng nói thật sự. Cô lùi nhanh về phía sau, nhưng chưa kịp quay đầu, cánh cửa trước mặt bỗng mở tung. Một cơn gió lạnh buốt từ trong tràn ra, mang theo mùi tanh nồng. Thứ gì đó lóe lên trong bóng tối. Một bàn tay xương sẩu, trắng bệch, thò ra từ mép cửa, chậm rãi bám lấy khung gỗ. Đầu óc cô trống rỗng, chân tự động bước lùi thêm, nhưng lưng chạm vào một thứ gì đó. Một bàn tay khác, lạnh ngắt, đặt lên vai cô. Cô không kịp hét lên, một lực mạnh đẩy cô vào trong phòng. Cánh cửa đóng sập sau lưng. Trong bóng tối đặc quánh, chỉ còn tiếng hơi thở gấp gáp của cô vang lên, nhưng không chỉ có cô ở đây. Một tiếng cười khẽ vang lên ngay bên tai. Giọng nói lúc nãy lại cất lên, lần này gần đến mức cô có thể cảm nhận hơi thở lạnh buốt của nó. Bây giờ thì cô không thể rời đi nữa rồi. Căn phòng tối đen, không một tia sáng. Cảm giác lạnh buốt từ bàn tay đang hì chặt vai khiến Thu tê liệt. Cô cố vùng vẫy nhưng không thể nhúc nhích, như thể một áp lực vô hình đang đè nặng lên cơ thể. Hơi thở rít qua kẽ răng, đôi mắt mở to nhưng không thể nhìn thấy gì ngoài màn đêm đặc quánh. Giọng nói đó tiếp tục vang lên, méo mó và đứt quãng, như một đoạn ghi âm bị hỏng. Không ai thoát được cả. Cô cũng vậy. Một cơn gió lạnh lướt qua, mang theo mùi ẩm mốc và tanh nồng. Thu cố trấn tĩnh, ép mình không được hoảng loạn. Cô chớp mắt liên tục để thích nghi với bóng tối, nhưng ngay lúc đó, một khuôn mặt nhợt nhạt hiện ra ngay trước mắt. Mắt nó trống rỗng, đen xì như hai hốc sâu không đáy, làn da trắng bệch, căng bóng đến mức không còn vẻ của con người. Khoảng cách quá gần khiến Thu không kịp phản ứng, chỉ có thể cảm nhận rõ ràng hơi lạnh bốc ra từ sinh vật kia. Nó không cử động, chỉ nhìn chằm chằm. Một sự yên lặng đáng sợ bao trùm. Rồi từ phía sau, một loạt tiếng thì thầm vang lên, không phải một giọng mà là rất nhiều. Như có vô số người đang đứng quanh cô, nói chuyện bằng thứ ngôn ngữ không thể hiểu được. Giọng nói vang vọng trong đầu, khiến Thu choáng váng. Cô giơ tay bịt tai nhưng không thể ngăn chúng lại. Chúng thì thầm, réo gọi, rồi bất chợt, tất cả đồng loạt im bặt. Một bàn tay lạnh ngắt chạm lên má cô. Lần này, cô không thể kìm được nữa. Cô hét lên, lao người về phía sau, nhưng vấp ngã xuống nền nhà cứng ngắc. Căn phòng rung lên như thể mặt đất đang dịch chuyển. Hơi lạnh luồn vào da thịt, một thứ gì đó đang tràn ra từ trong bóng tối. Cô gượng dậy, tay quờ quạng tìm kiếm gì đó để bám vào, nhưng chạm phải một thứ nhầy nhụa. Một chất lỏng lạnh buốt, dính ráp, chảy từ đâu đó xuống sàn. Mùi tanh càng lúc càng nồng nặc. Thu cố bò lùi ra xa, nhưng chân cô chạm phải một vật gì đó mềm nhũn. Cô run rẩy đưa tay ra, và ngay khi chạm vào, toàn thân cứng đờ. Dưới tay cô, một khuôn mặt lạnh ngắt với đôi mắt mở to đang nhìn thẳng lên trần nhà. Cơ thể cô như đông cứng, không thể thở nổi. Đó là một cái xác, không chỉ một. Xung quanh cô, những cơ thể trắng bệch đang nằm la liệt, chồng chất lên nhau, mắt mở trừng trừng như thể vẫn còn nhận thức được mọi thứ. Một âm thanh nhòe nhòe vang lên. Thu nhìn xuống. Một bàn tay khác, gầy guộc và trắng bệch, đang bò ra từ đống xác. Những ngón tay dài, xương sẩu, với những móng tay nhọn hoắt, bấu chặt lấy chân cô. Cô vùng vẫy, cố giằng ra nhưng không được. Lực siết mỗi lúc một chặt hơn, kéo cô về phía những thi thể vô hồn.
Bóng tối xung quanh như đang nuốt chửng lấy cô, từng chút một. Trong giây phút ấy, cô nhận ra nơi này không phải là một căn phòng bình thường. Đây là nơi những thứ không nên tồn tại vẫn còn lưu lại, chờ đợi kẻ tiếp theo bước vào. Cơn lạnh từ bàn tay kia truyền thẳng lên da thịt, khiến Thu rùng mình. Cô giật mạnh chân, nhưng những ngón tay xương sẩu càng bấu chặt hơn. Cảm giác nhói buốt lan khắp bắp chân, móng tay nó đã đâm vào da. Cô cắn răng, dồn lực đá mạnh. Một tiếng rắc khô khốc vang lên, bàn tay ấy rời ra, co quắp lại. Nhưng ngay khi cô nghĩ mình đã thoát, từ dưới đống xác, hàng loạt cánh tay khác vươn lên, quờ quạng trong bóng tối. Thu lùi lại, nhưng lưng chạm phải một thứ mềm nhũn. Cô quay đầu, suýt hét lên khi thấy một khuôn mặt tái nhợt chỉ cách mình vài cm. Đôi mắt nó mở trừng trừng, miệng há hốc như đang gào thét nhưng không phát ra âm thanh. Da nó nhăn nhúm, bong tróc từng mảng, lộ ra phần thịt thối giữa bên dưới. Mùi hôi thối xộc thẳng vào mũi, khiến cô buồn nôn. Cô đưa tay chống xuống đất, định bật dậy thì cảm giác ẩm ướt lan ra dưới lòng bàn tay. Khi nhấc tay lên, thứ chất lỏng đen kịt chảy dài theo từng ngón. Căn phòng như đang thu hẹp lại, những bóng đen lờ mờ xuất hiện khắp nơi. Chúng đứng sát tường, bất động nhưng ánh mắt thì dõi theo từng cử động của cô. Cảm giác bị bao vây khiến nhịp tim cô đập dồn dập. Đột nhiên, một giọng nói vang lên khe khẽ ngay bên tai. Không phải giọng người, thứ âm thanh đó trầm đục kéo dài, như vọng lên từ sâu dưới lòng đất. Mày không nên đến đây. Hơi thở cô tắc nghẹn. Một cơn đau buốt nhói lên ở sau gáy. Cô đưa tay ra sau, chạm vào một bàn tay gầy guộc đang bấu chặt gáy mình. Không suy nghĩ, cô hất mạnh tay kẻ đó ra, rồi bật dậy chạy thẳng về phía cửa. Nhưng khi tay cô vừa chạm vào tay nắm, một sức mạnh vô hình giật ngược cô lại. Cô ngã sõng xoài xuống sàn, va mạnh vào một thứ gì đó cứng rắn. Trong cơn choáng váng, cô nhận ra mình đang nằm giữa một vòng tròn kỳ lạ. Những ký tự đỏ thẫm loang lổ trên nền gạch, vẽ nên những đường nét rối rắm không theo bất kỳ quy luật nào. Trước khi cô kịp phản ứng, những cái xác xung quanh đồng loạt ngẩng đầu. Mắt chúng không có tròng, chỉ là một khoảng trống đen kịt. Một trong số đó bắt đầu bò về phía cô, miệng nhép nhép phát ra những âm thanh ướt át ghê rợn. Cô lùi lại, nhưng bức tường phía sau đã chắn ngang. Cô nhìn quanh, tìm bất cứ thứ gì có thể sử dụng làm vũ khí, nhưng không có gì ngoài nền gạch ướt sũng. Bỗng một tiếng gõ vang lên, không phải từ cửa. Nó đến từ bên dưới, ngay dưới sàn nhà. Như có ai đó đang cào cấu, tìm cách chui lên từ phía dưới. Và rồi, mặt sàn bắt đầu rạn nứt. Những vết nứt nhỏ dần lan rộng, từng mảng gạch bong tróc, lộ ra một khoảng tối đen sâu hun hút. Một cái gì đó đang bò lên từ bên dưới. Một bàn tay gầy guộc với những ngón tay dài bất thường vươn lên, bám chặt vào mép sàn. Tiếp theo là một khuôn mặt, nhưng nó không giống con người. Da nó nhão nhoét, như thể vừa bị lột da và gắn lại một cách cầu thả. Một con mắt lồi hẳn ra ngoài, đong đưa trên một sợi gân mỏng manh. Miệng nó ngoác rộng đến tận mang tai, răng cắm lộn xộn như thể đã từng bị nghiền nát rồi mọc lại sai vị trí. Cô muốn hét lên, nhưng âm thanh nghẹn lại trong cổ họng. Thứ đó ngẩng đầu nhìn cô, đôi mắt đục ngầu co rút lại. Nó hít một hơi dài như đang đánh hơi thứ gì đó. Rồi đột nhiên nó cười. Một nụ cười méo mó, kéo dài đến tận gò má. Giọng nói khàn khàn cất lên, ngắt quãng nhưng rõ ràng. Mày sẽ ở lại. Thu cảm nhận rõ nhịp tim dồn dập, hơi thở dần trở nên gấp gáp. Cô lùi lại nhưng chân chạm vào mép vòng tròn, nơi những ký tự đỏ thẫm vẫn âm ỉ phát sáng. Cơn đau buốt chạy dọc sống lưng khi cô nhận ra mình đã bị dồn vào đường cùng. Cái bóng méo mó trước mặt vẫn không rời mắt khỏi cô. Nó nghiêng đầu, đôi môi rách nát nhếch lên thành một nụ cười gượng gạo, rồi chậm rãi bò hẳn lên khỏi nền gạch vỡ vụn. Một thứ mùi nồng nặc xộc thẳng vào mũi khiến cô muốn nôn. Da nó rỉ ra một thứ dịch nhầy nhấp nháp, mỗi cử động lại kéo theo âm thanh bầy nhầy khó chịu. Thu cố nén cảm giác ghê tởm, mắt dán chặt vào từng cử động của thứ sinh vật quái dị. Khi nó tiến sát thêm một chút, bản năng sống còn trong cô trỗi dậy. Cô cắn chặt răng, cúi người chụp lấy một mảnh gạch sắc nhọn trên sàn, rồi siết chặt trong tay. Bất chấp đôi tay run rẩy, cô lao lên, vung mạnh mảnh gạch về phía sinh vật trước mặt. Lưỡi gạch cứa sâu vào phần thịt nhão nhoét trên cổ nó. Một dòng chất lỏng đen kịt phun ra, bắn tung tóe lên nền đất. Nhưng thay vì lùi lại, nó vẫn cười. Tiếng cười khàn khàn kéo dài, biến thành những tràng rít gãy khúc. Cô rùng mình, cảm giác bất lực dâng lên khi thấy vết thương trên cổ nó đang dần khép lại. Da thịt nhúc nhích như thể có hàng trăm sinh vật nhỏ bé đang quẫy đạp bên trong.
Cô lùi lại, nhưng bàn tay xương sẩu của nó đã vươn ra, siết chặt cổ tay cô. Hơi lạnh từ bàn tay nó truyền thẳng vào da thịt, cảm giác như có hàng nghìn chiếc kim châm xuyên qua từng thớ cơ. Cô cắn môi, cố giãy khỏi cái nắm chặt như gọng kìm. Nhưng càng vùng vẫy, sức siết càng chặt hơn. Chất lỏng đen trên da nó chảy lan ra, dính bết vào tay cô, ăn mòn từng mảng da mỏng. Đau đớn khiến mắt cô nhoài đi, nhưng rồi một ý nghĩ lóe lên trong đầu. Cô liếc nhìn những ký tự đỏ thẫm trên nền đất, nhớ lại hình ảnh chúng phát sáng khi cô vô tình chạm vào. Dồn hết sức, cô đá mạnh vào chân sinh vật kia, đủ để nó lảo đảo. Ngay khoảnh khắc bàn tay nó hơi nới lỏng, cô xoay người, lao thẳng về phía mép vòng tròn. Đầu ngón tay cô vừa chạm vào một ký tự, luồng sáng đỏ rực bùng lên, chớp tắt như phản ứng lại sự hiện diện của cô. Sinh vật kia gào lên, lần đầu tiên lùi lại một bước, thu nén đau, dùng bàn tay đang rỉ máu quệt mạnh lên những ký tự. Ánh sáng đỏ bùng lên dữ dội, soi rõ khuôn mặt méo mó của nó trong giây lát, trước khi thứ ánh sáng đó nổ tung thành một luồng xung kích quét qua căn phòng. Một tiếng rít chói tai vang lên. Sinh vật kia quằn quại, làn da nhão nhoét bong tróc từng mảng khi ánh sáng đỏ nuốt chửng nó. Những cái xác trong phòng cũng co giật dữ dội, đôi mắt trống rỗng trợn ngược. Cô nhắm chặt mắt, cảm nhận không khí xung quanh xoáy mạnh như thể cả không gian đang bị vặn xoắn. Tiếng thét kéo dài cho đến khi tất cả đột ngột chìm vào tĩnh lặng. Mùi hôi thối vẫn phảng phất trong không khí, nhưng không còn tiếng động nào khác. Thu từ từ mở mắt. Căn phòng trống rỗng, những cái xác biến mất, chỉ còn lại nền đất lạnh lẽo và những vết nứt chưa kịp khép lại. Cô quét mắt nhìn quanh, cảm giác mọi thứ chỉ như một ảo ảnh. Nhưng vết thương trên tay cô là thật. Cơn đau vẫn còn đó, nhắc nhở cô rằng tất cả không phải là một giấc mơ. Lảo đảo đứng dậy, cô nhìn về phía cánh cửa. Lần này, khi vươn tay chạm vào nắm cửa, không có gì ngăn cản cô nữa. Cánh cửa bật mở, để lộ hành lang tối tăm kéo dài ra bên ngoài. Không chần chừ, cô lao qua cánh cửa, bước chân nặng nề nhưng không dừng lại. Cô không quay đầu, không muốn nhìn lại thứ gì phía sau lưng mình. Ánh sáng nhợt nhạt ngoài hành lang dần hiện ra trước mắt, báo hiệu rằng cô đã thoát khỏi nơi đó. Nhưng trong đáy mắt cô vẫn còn đọng lại hình ảnh nụ cười méo mó cuối cùng trước khi thứ sinh vật kia biến mất. Một âm thanh khe khẽ, vỡ vụn như gió thoảng, vọng lên từ sau lưng, hẹn, gặp, lại.